sao máy bay bay theo đường cong? Bạn có bao giờ thắc mắc vì sao máy bay không bao giờ bay thẳng? Sự thật là đường thẳng bạn nhìn thấy trên bản đồ không phải đường ngắn nhất. Vì trái đất hình cầu nên đường ngắn nhất lại chính là đường cong trên bản đồ phẳng. Bay theo đường cong giúp máy bay tiết kiệm hàng tấn nhiên liệu và rút ngắn cả giờ bay. Chưa hết, máy bay còn phải tránh bão, tránh núi, tránh khu vực nguy hiểm nên đường bay càng cong hơn. Và đôi khi, máy bay còn đi nhờ luồng gió Jetstream để tăng tốc nên phải lượn cong. Tóm lại, đường cong bạn thấy thật ra chính là đường ngắn nhất. Kiến thức hàng không thú vị phải không? Follow để biết thêm kiến thức hay.